Như bạn đang thấy thì ở đây chúng tôi đang có được một cây chổi quét sân được làm từ rất nhiều thanh đã tách ra ở giữa của lá dừa, và trong số chúng thường có nhiều kích cỡ to nhỏ khác nhau. Với việc được buộc kẽm để làm tay cầm thì phần dư còn lại ở bên dưới của tất cả các thanh sẽ chỉ còn khoảng gần 50 cm. Tôi sẽ bắt đầu tìm trong cây chổi hai thanh với kích cỡ tương đương nhau và tách chúng rời ra khỏi cây chổi. Thường thì những thanh chổi sẽ có phần gốc lớn hơn rồi được nhỏ dần về phía ngọn, và xung quanh của thanh sẽ có các sơ dư cho một cảm giác gồ ghề nhìn chưa được đẹp mắt, nên tôi sẽ cầm ở phần gốc của một thanh, đồng thời xếp dao vào sao cho nó được trông vuông góc với thanh, rồi mới từ từ cạo dần ra. Trong lúc cạo, tôi cũng sẽ kết hợp tay đang cầm ở gốc của thanh xoay tròn đều theo vòng. Việc này sẽ giúp ta cạo đều được tất cả các mặt xung quanh ở thanh, để khi xong thanh sẽ được láng mịn và tròn đều như vậy, rồi mới cắt bỏ phần đầu thừa ở thanh này đi, và đã có được một thanh dài 40 cm với phần gốc có đường kính 2,5 ly, rồi đường nhỏ tròn dần về ngọn khoảng 1 ly. Và lấy thanh thứ hai, ta cũng sẽ cạo cho được kích cỡ tương đương với thanh đã làm trước đó, để khi xếp hai thanh vào bằng nhau và so chiều cong, ta sẽ thấy hai thanh đều có một chiều cong tương đối đều bằng nhau như thế. Rồi để tạm hai thanh này ở đây và tìm thêm trong cây chổi một thanh khác với phần gốc và ngọn có kích cỡ tương đối đều bằng nhau, và cũng cạo bỏ các sớ dư xung quanh ở thanh, rồi cắt lấy một đoạn, để khi xong đoạn này sẽ dài 12 cm và được tròn đều một kích cỡ theo suốt chiều dài của đoạn với đường kính khoảng 3,5 ly. Ta sẽ vẽ lại một dấu rõ ràng ở ngay giữa tâm của đoạn này. Sau đó quay lại với hai thanh được dùng làm cánh diều lúc trước. Tôi sẽ xoay phần gốc của hai thanh được hướng vào nhau theo cách nhìn như vậy, rồi xếp dấu tâm của đoạn 12 cm vào đến giữa vị trí ghép nối ở hai thanh cánh, đồng thời nhỏ keo vào khe giữa của tất cả các thanh. Chờ một lúc cho keo được khô đi, ta sẽ dùng thêm dây chỉ buộc theo cách mà bạn đang thấy. Và đã xong được một thanh cánh. Rồi tiếp tục làm thêm một thanh nữa tương tự giống như thanh vừa làm được trước đó, để có được hai thanh cánh cho cánh diều mẹ. Với phần cánh con, tôi cũng sẽ chọn từ cây chổi này ra hai thanh với kích cỡ tương đương nhau, rồi gọt các sớ dư xung quanh và cắt bỏ phần thừa ở thanh đi, để khi xong hai thanh sẽ có chiều dài 20 cm với phần gốc có đường kính lớn hơn 1 ly, rồi nhỏ tròn dần về ngọn khoảng gần 1 ly. Sau đó xoay phần gốc và xếp chúng được chạm vào nhau, đồng thời dùng một đoạn thanh chổi đã được gọt theo dạng tròn với đường kính 1,5 ly cùng chiều dài 5 cm. Ta cũng sẽ xếp điểm giữa tâm của đoạn này vào đến giữa vị trí ghép nối ở hai thanh cánh và nhỏ keo vào, rồi mới buộc thêm dây chỉ tạo ra một thanh cánh con, và tiếp tục làm một thanh nữa giống tương tự như thanh vừa làm trước đó, để có được hai thanh cánh cho cánh diều con. Và để làm một thanh thẳng ở giữa, tôi sẽ lựa thêm một thanh lớn nhất ở cây chổi, rồi gọt bỏ các sớ dư xung quanh đi, sao cho khi xong thanh này sẽ được tròn tương đối với đường kính gốc 4 ly và nhỏ về ngọn khoảng 3 ly cùng chiều dài 4-5 cm, dùng làm một thanh cái ở giữa. Như vậy ta đã có đủ tất cả các thanh cần thiết cho chiếc diều này. Bây giờ tôi sẽ gom tạm tất cả các thanh cánh qua một bên, rồi từ một đầu lớn hơn ở thanh cái, ta sẽ đo xuống 4 cm và xếp dấu giữa tâm của một thanh cánh mẹ vào đến dấu đã vẽ được ở thanh cái, rồi dùng dây chỉ buộc lại theo cách như vậy. Để khi xong tại vị trí giao nhau giữa thanh cái và thanh cánh sẽ tạo ra một góc vuông như bạn đang thấy. Tiếp theo ta sẽ đo từ vị trí dây vừa buộc xuống 22 cm ở thanh cái
và xếp dấu giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào đến dấu vừa vẽ. Rồi buộc dây giống như cách đã làm được ở thanh cánh trên và đo từ vị trí vừa buộc xuống tiếp 6 cm ở thanh cái. Ta sẽ xếp dấu giữa tâm của một thanh cánh con vào đến dấu đã vẽ được ở thanh cái rồi buộc lại ở đó. Và xếp dấu giữa tâm của thanh cánh con thứ hai vào đến gần phía cuối ở thanh cái, cố định lại tại đây. Sau đó tôi sẽ xoay khung diều qua mặt sau, rồi từ một đầu bên ngoài của cánh mẹ ta sẽ khép hai đầu thanh vào nhau rồi buộc cố định lại. Và qua phía đầu cánh ở bên đối diện làm tương tự giống như vậy để tạo ra một hình cánh. Tiếp theo tôi sẽ vẽ một dấu ở thanh cái ngay giữa bụng cánh diều và sử dụng một đoạn dây dù có chiều dài hơn cánh này một đoạn. Ta sẽ buộc một đầu của dây vào phía bên ngoài ở một bên đầu cánh, rồi đưa sợi dây về tới dấu đã vẽ ở thanh cái, vòng dây qua. Ta sẽ kéo căng dây để đầu cánh phía bên ngoài được cong hướng lên trên, rồi mới thắt dây cố định. Để khi nửa cánh đã cong sẽ có chiều dài 37,5 cm và đưa dây qua phía đầu cánh còn lại, buộc chiều cong tương tự giống như bên vừa buộc được trước đó. Rồi từ thanh cái tôi sẽ đo qua nửa cánh bên phải 15 cm và sử dụng một sợi dây có chiều dài hơn bề rộng của cánh một đoạn. Ta sẽ buộc dây giằng qua theo dấu đối xứng đã vẽ được ở hai thanh. Việc này sẽ giúp điều chỉnh bề rộng của cánh chỉ còn lại 20 cm và qua nửa bên trái làm tương tự giống như cách đã làm được ở bên phải. Để tạm xong phần cánh mẹ, với phần cánh con ta cũng sẽ buộc dây theo như cách đã làm được ở cánh mẹ và ra được những kích thước như bạn đang thấy. Để xong được một khung diều được làm hoàn toàn từ những thanh chổi quét sân. Sau đó tôi dùng một miếng vải mỏng có bề rộng hơn toàn bộ cánh diều một khoảng, rồi cắt mép vải tại những vị trí giao nhau ở cánh diều. Giúp cho việc kẹp vải vào khung sẽ được căng đều như thế. Rồi mới dùng kim chỉ may lại. Cho đến khi xong được cánh mẹ và cả phần cánh con nữa. Đồng thời thoa keo vào mảnh vải có dạng hình tam giác và dán nó vào bên dưới cánh diều mẹ. Để hoàn thành xong một chiếc diều mẹ bồng con 80 cm nhìn rất đẹp mắt như thế. Và để nối dây cho diều thì từ thanh cái tôi sẽ đo qua hai bên ở thanh cánh trên 5 cm và dùi thành lỗ thông qua tại hai vị trí đã vẽ dấu. Rồi cắt lấy một đoạn dây, tôi sẽ buộc từng đầu của đoạn dây này vào hai vị trí đã dùi lỗ để nó tạo ra một dây lèo ngang có dạng như hình chữ V dài tới giữa bụng cánh, và cắt thêm một đoạn dây khác dài khoảng 70 cm. Rồi từ một đầu của sợi dây này tôi sẽ thắt nó thành một vòng. Và xỏ vòng vừa có được qua sợi dây lèo ngang. Điều chỉnh cho dây được thẳng với thanh cái rồi mới thắt chặt lại. Với đầu còn lại của sợi dây ta sẽ buộc nó vào thanh cái ở ngay bên dưới cánh diều mẹ, tạo ra sợi dây lèo dọc và sử dụng thêm một sợi dây nữa dài khoảng 40 cm. Tôi cũng sẽ thắt thành vòng ở một đầu của sợi dây, rồi xỏ vòng vừa có được qua giữa sợi dây lèo dọc và thắt chặt lại sao cho khi so dây từ vị trí vừa thắt xuống nó sẽ được nằm ở giữa bụng cánh trông như vậy. Với đầu còn lại của sợi dây 40 cm ta sẽ buộc vào một đoạn cây ngắn. Vậy là xong. Chúng tôi sẽ mang diều đi ra ngoài đồng. Nơi đây gió đang rất mát. Tôi liền nối vòng dây từ cuộn vào đoạn cây của sợi dây diều.
và bắt đầu thả xem sao. Bạn thấy chiếc diều cứ thế lao vút một mạch lên trên, làm tôi cảm thấy rất vui. Gió vẫn đang thổi vi vu, nhìn chiếc diều tuyệt đẹp đang bay ở giữa khoảng trời rộng lớn mênh mông, làm cho chúng tôi không thể nào rời mắt khỏi nó và cứ mải mê ngắm nhìn theo chiếc diều đang bay thật cao trong gió.